làm ăn cùng nhau phát triển, và mong rằng tất cả các bạn nhỏ của xóm Gồi Hầu đi học được thật là nhiều chữ, đem thật là nhiều kiến thức về để xây dựng bản làng của mình ngày càng tốt đẹp hơn. Và xin được chúc mọi người có một ngày hội thật sự là vui vẻ ạ. Xin được cảm ơn ạ.